Xin chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ đến với nhân vật rất đặc biệt Gundam Fixed Figuration Metal Composite AX FA GMT. Nếu AX 7A truyền thống là ông tổ của làng Gundam thì phiên bản AX GMT này giống ông tổ đi dự Fashion Week, vừa quen thuộc, vừa lạ lẫm, vừa có phong cách streetwear. Đây không phải là AX 7A bình thường, mà là sự kết hợp giữa Bandai và thương hiệu thời trang Westman Design của Nhật. Nói nôm na thì AX 7A truyền thống đi mượn outfit của Westman, khoác lên mình tông xám tối giản, để rồi biến thành AX 7A FA GMT. Trước mặt chúng ta là hộp của phiên bản đặc biệt. Thiết kế hộp được tối giản với nền trắng chủ đạo, ranh giới xanh đậm tạo cảm giác hiện đại và sang trọng. Ở chính giữa là ký hiệu V màu đỏ. Ở góc trên bên phải, chúng ta sẽ thấy logo Bandai Namco và kỷ niệm 45 năm thành lập Gundam. Góc dưới bên trái cho ta biết đây là thuộc dòng Gundam Fixed Figuration Metal Composite. Hộp được thiết kế mở dạng như cuốn sổ. Bên trái là bản mô phỏng của Gundam và các thông số kỹ thuật. Bên phải sẽ là mô hình Gundam đặt chính giữa khay nhựa trong suốt cùng với vũ khí và các phụ kiện đi kèm. Tem niêm phong hình dáng tròn. Bên trong hộp chúng ta sẽ có một khay rưỡi nhựa và đi kèm với cuốn sách hướng dẫn. Logo FA GMT tia sét đôi, không phô trương nhưng đầy chất nhận diện, kiểu như dân trong nghề là biết đây là hàng limited. Phụ kiện thì vẫn giữ đầy đủ, gồm siêu, rifle, bazooka, core fighter và beam saber. Ngoài ra phụ kiện không thể thiếu pad, kèm với đó là 3 cặp bàn tay thay thế. Và đây là tất cả những gì AX 7A FA GMT có. Về biên độ đầu thì đầu có thể ngửa lên cao và gập xuống, xoay hai bên thì rất hạn chế. Khớp vai có thể trượt ra để tăng sự linh hoạt cho Gundam. Phần ghép vai có thể nâng lên để tránh cứng khi nâng cánh tay. Cánh tay có thể xoay được một vòng, cú gập khuỷu tay bám sát vào bắp tay. Hông có thể xoay được hai bên nhưng rất hạn chế. Phần gập trước và ra sau thì không thể được. Về khớp giáp hông, con AX 7A xử lý rất khéo. Váy trước, váy sau, váy hông đều có bản lề, do đó cho phép có thể đái về trước, gập gối hoặc sạc chân đều rất linh hoạt. Nói dễ hiểu là bạn cứ nhấc nhẹ phần váy lên rồi mới mở chân ra, như vậy sẽ tránh bị cứng và giữ cho sơn tốt hơn. Phần gập gối, đây là chi tiết mình cực kỳ thích. Khi bạn gập sẽ nghe rõ tiếng click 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 như kiểu khớp robot thực sự. Cú sạc ngang gần 80 độ. Chi tiết nhỏ nhưng đắt giá, đó chính là phần ống xả ở bắp chân. Cổ chân là khớp bi, do đó chúng ta tha hồ mà bâu dáng. Đặc biệt bàn chân to, trọng tâm thấp nên bâu nào cũng đứng vững, gần như là không cần bay và giá đỡ. Giờ đến phần mà mình cực kỳ thích, gắn Core Fighter vào thân Gundam. Core Fighter là máy bay chiến đấu mini nằm ở trung tâm thân Gundam, có thể gắn và tháo rời. Lưu ý nhớ gập cánh Core Fighter hoàn toàn rồi mới trượt vào. Đây chính là trái tim sống của AX 7A FA GMT. Nhỏ thôi nhưng mỗi lần gắn vào là thấy Gundam thực sự sống dậy. Tiếp theo là phần pad, hay gọi vui là cái ba lô phản lực. Các ống đẩy có thể di chuyển đa hướng, rồi để chui kiếm có thể dịch chuyển ra trước và ra sau. Khi gắn ba lô vào lưng, nó phát ra tiếng tách nhỏ, nghe cực kỳ chắc tai. Khớp ba lô này không bị lỏng, cũng không quá cứng, cảm giác rất vừa tay. Phần bê phim này sẽ có hai loại, một loại cứng và một loại mềm. Khi tháo lắp bê phim, một tay giữ chặt phần đầu Gundam, tay còn lại nắm phần gốc bê phim, đưa chốt vào lỗ ở giữa trán. Phần ống ngắm và bán tay cầm phía trước của súng có thể dịch chuyển sang hai bên. Ống nhắm bazooka cũng tương tự, bán tay cầm có thể gập lên, gập xuống. Băng đạn có thể lấy ra và cất lại. Khi Gundam
ở trạng thái nghỉ thì ta có thể gắn súng ở phần giá sau lưng. Khiên được gắn vào bắp tay thông qua bát khớp nối xoay gập. Khi bô dán che chắn hay đưa khiên lên tấn công đều dễ vì khớp tay nối giữ đứt chắc, không bị xệ hay lỏng lẻo, vừa đủ giữ ổn định khi bô dán. Ngoài ra, khiên cũng là nơi để cất giữ súng và thanh kiếm beam saber thông qua hai bắp đi kèm. Khi không sử dụng, khiên có thể gắn thẳng vào backpack thông qua ngàm nối riêng biệt ở mặt sau. Nhìn rất gọn và đẹp. Một cái quan trọng nữa, các bạn khi mua đồ cũ thì các bạn hãy để ý cái hình vòng tròn sau lưng nha. Cái bát đó là rất là dễ mất. Khớp cắm vừa khít, rút ra gắn lại mượt, không sợ chóc xơ hay lỏng. Phần cuối video này mình xin có một chút chia sẻ như sau. Tổng thể cụ FA GMT bao sướng, khớp và biên độ cử động rất tốt, cảm giác chắc tay, bao rất thoải mái mà không sợ lỏng lẻo. Khi xoay khớp khiên và khớp đầu gối, tất cả đều nghe tiếng click, nghe rất sướng tai. Ngoài ra, tông phối màu trắng đen, xám, bạc, pha logo FA GMT mang lại cảm giác premium, vừa Gundam vừa fashion, rất khác biệt. Còn điểm chưa được là rẽ nhiều ở các phần súng, khiên, bazooka mà thậm chí cả bay. Ngoài ra, con của mình bị lỗi in ấn trên phần giáp gối bên trái. Về biên độ cổ có nhưng không đáng kể, không có khớp gập hông chúi về phía trước hoặc ra sau. Giá thành cao, lại bán theo hình thức xổ số, theo đúng nghĩa ai trúng thì vui, ai miss thì buồn. Bay được phủ lớp sơn bóng, do đó rất dễ chày. 5. Nếu so về vũ khí thì bản FA GMT này không có khẩu pháo. Ok, đó là toàn bộ cảm nhận của mình về em cụ 7A FA GMT. Nếu bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng quên hãy để lại một like, một bình luận và ấn nút đăng ký để mình có thêm động lực ra tiếp những video tiếp theo. Cảm ơn mọi người đã xem đến cuối video. Mình là Series 499. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.